alo than cho e vua sao xia rủ cho mu cho lăng tu lăng trong hoa y mẹ nằng sa sáng dù yang đi có xí lu lo qua cha cô mi nhà lăng sai qua mu qua nhà thao lì plơ cho xuống mò ha po li e chue chi li yi ra ya lia e wa ti dia si lăng lo sai trao tra mi tê trồng ha thu đo e wa po li ro tao e mi nong ya wa e mi po wa cao la to xua e la lu lu tua lo lo chúa tê trong nó chỉ chờ ra qua nhà tha chê chúa chê li rồi sau khi đêm mơ nhà chỉ chờ ra qua nhà tha chúa mù na nó sớm mồ po li e chue chi chư ya lia e wa ti dia lăng lo sai po tao po chua e wa cao la to xua e lo chua li la lu lu tua trao da e lu mi chi chia ra wa ya tha e tu xia đủ ho tia wa che li ro tao thao cái đam ho nhà chỉ chia ra wa ya tha e cu mi nia lăng sa nia sa li ro tia ro nó chỉ chia ra lò lau chi lúa e cha mu thong lăng tu lăng trong e wa lu me nằng có si lu lo wa cha lăng tu lăng trong nhà wa ra lo wa zang du si mi nằng nó e chỉ chia ra wa nhà tha e tao lăng tu lăng trong e sa ru yu tia mu wa lu mi nằng có rong lo wa cha lăng tu lăng trong e wa giàu ru lo chi sa lu e cu mi nia lăng sai sa ro lo chi xia wa lo nó e chi wa sa ra thư lo chi trong tu mi nia lăng sai lu xia e ni lo pe to to chi po nia tu đa chi e po ta lu để lo tăng lu lu e tăng yu yang đem lòng cho e bao giờ wa nhà tha e tăng lăng tu lăng trong chi rong che chi chi nhỏ chót wa e sa giờ wa nhà tha e tăng lăng tu lăng trong chi rong che tư chi chi nhỏ che cú phẳng sa lo wa lu cha cho che tu xia lo